Xin chào các bạn, ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu đến các bạn một cái extension của Siemens, extension TIA Openness API. Thì mình giới thiệu sơ qua, nó là một cái extension giúp chúng ta có thể là viết những cái ứng dụng mở rộng liên quan đến cái TIA Portal, như là chúng ta có thể kết nối đến phần mềm, đến BOC và tạo thư mục, tạo những cái block, những cái data block, những cái function block. Mục đích của cái việc tạo ra những cái đối tượng như thế để làm gì thì chúng ta sẽ đi vào tìm hiểu cụ thể hơn. Thì mình sẽ mở một cái giới thiệu của cái hãng Siemens về TIA lên cho mọi người cùng đọc và tham khảo. Đây là cái trang giới thiệu về cái TIA. Mình sẽ download cái document này về coi nhé. Mục task mục 1 này nó có nói là khi chúng ta mua cái step 7 hoặc là VCC thì nó sẽ gửi kèm luôn cái phần openness này cho chúng ta. Đây scenarios là những cái kịch bản mà chúng ta sẽ có thể cần tới cái openness này, thì các bạn đọc qua nhé. Là tạo những cái project dựa trên những cái mà file test, file văn bản, tạo phần HTML cũng dựa trên file văn bản, có thể là compare được cái project online và offline, tương tự như cái chức năng ở trên cái phần mềm TIA Portal luôn. With the help of a hand of a tool, the entire project is to be created based on the prefabricated project path. Nghĩa là chúng ta có thể tạo được một cái project, toàn bộ một cái project dựa trên những cái mà chúng ta đã chỉ định sẵn. Cái này nghĩ tí nữa mình sẽ nói rõ hơn. Vậy thì cái hardware chúng ta cần là cái gì? Hardware and software. Thì hardware đương nhiên là cái máy tính rồi. Còn software thì các bạn sẽ cần là Step by Professional này, VGC, thì OpenNet thì nó sẽ tự động kèm theo rồi, và một cái phần mềm Visual Studio. Chúng ta có thể dùng bản 2015 trở lên nha. Ok, mình sẽ lướt xuống một chút nữa. Đây là Mode of Operation, đây là Range of Functions, đây là những cái chức năng mà chúng ta có thể làm được thông qua cái openness này, là opening TIA Portal, đóng, phân tách, kết nối, mở một project, lưu, tạo folder, xài những cái elements, tức là những cái folder, những cái data block, function block, vân vân. Này là những cái liên quan tới BOC, còn đây là những cái liên quan tới HTML. Ok, rất là nhiều thứ mà chúng ta có thể làm được. Thì bây giờ chúng ta sẽ đến với một cái demo, là mình đã tải cái demo của hãng về và mình sẽ chỉnh sửa một chút, thêm một chút chức năng, thì mình sẽ demo cho các bạn xem. Đây là phần mềm Visual Studio, mình đang dùng bản là 2019 nha các bạn, bản Community không mất phí. Thì có một đặc điểm là Siemens cung cấp cho chúng ta hai cái DLL để chúng ta sẽ sử dụng cái openness này. Thứ nhất là cái Siemens Engineering này là dùng cho những cái function liên quan đến BOC. Sẽ có một cái extension nữa là Siemens.engineering.html,
thì liên quan đến phục vụ cái function HMI thì mình sẽ tạm thời không nói ở đây, mình chỉ demo cơ bản cho các bạn xem thôi. Ok, thì đây là một cái ứng dụng mình đã đâu rồi nhỉ, chạy đi đâu rồi, đây là một cái giao diện mình đã build. Nó bao gồm những chức năng cơ bản thôi: kết nối, mở TM Auto, mở project, tạo thư mục, tạo project mới, BOC, kết nối. Thì mình sẽ demo một số cái tính năng cơ bản. Đầu tiên mình sẽ mở TIA đi, Start TIA Portal. Thì khi chúng ta start thì nó sẽ kết nối tới cái file application của cái phần mềm TIA Portal, nó sẽ tự động mở. Và nó sẽ hỏi các bạn là mình có trust cái application này không. Nếu mà mình trust thì nó mới hoạt động được. Yes. Đây, nó đã mở cái cửa sổ cho mình rồi. Ồ, sao thế nhỉ? Ok, vậy là chúng ta đã kết nối được tới chúng ta đã sử dụng openness để mở cái TIA Portal. Bây giờ mình sẽ dùng cái phần mềm này luôn để mở một cái project desktop. Hiện tại là mình sẽ mở một cái project này. Đâu rồi nhỉ? Không có gì cả. Ok, thì mình sẽ tạo một cái project đi. Tắt này đi. Mình sẽ mở ra cho chúng ta một cái, để mình làm lại nhé. Cái function create new project. Nó sẽ mở ra cho chúng ta một cái hộp thoại. Chúng ta có thể chọn là thông tin là new project, pass, lưu ở desktop đi, author, rồi, BC time 702. Nghĩa là BC time là cái này là mình viết thêm cái hộp thoại này để chúng ta có thể tạo mới một cái project. Thì BOC time là chúng ta sẽ chọn là 1.200 hoặc 1.500. Thì đây mình chỉ làm cơ bản thôi. Nếu mà chúng ta có thời gian mà chúng ta có thể làm tạo một cái list giống như là trong cái phần mềm TIA á, nó sẽ cho chúng ta là chọn là S7.200 hoặc S7.500. Trong S7.200 thì nó sẽ có 1212, 1213, 1214. Thì trong từng cái 1214 đó nó lại có là cái model và cái version. Thì nếu mà có thời gian thì chúng ta làm thêm, phần này mình chỉ làm cơ bản thôi. Nên là template style là mình sẽ tạo một project lại có những cái folder group hoặc là không có folder group. Cái này là một cái kiểu project mình tạo sẵn, nó là mình sẽ dùng cái chương trình của mình viết ra một cái đoạn code, mà khi mà chạy đoạn code đó nó sẽ tạo ra một cái project mà có sẵn cái cấu trúc như là mình đã định nghĩa. Đây là mình sẽ có hai cấu trúc là with folder group và without folder. Chúng ta thấy là nó đang tự động khởi động cái TIA lên. Thì đương nhiên là đầu tiên mở cái ứng dụng nó sẽ hỏi chúng ta có trust hay không. Ok, bây giờ là các bạn thấy nó đã tự động tạo cái new project này. Đây, cái project đã tạo rồi. Và bây giờ đang quay. Các bạn biết nó đang làm gì không? Nó đang tạo những cái block.
Đây, nó tạo ra một cái CPU 1214 DC-DC-DC. Cái này là cái mã mình đã tự động tạo cho nó. Trong phần program block thì các bạn thấy đây nó sẽ đã tự động tạo ra là ba cái số file 1, số file 2 và số file 3. Ba cái group này. Thì trong cái số file này nó có cái gì? Nó sẽ chứa các đoạn code của các bạn, các đoạn mã chương trình. Thì đây mình chỉ viết một cái lệnh đơn giản là cái lệnh logic thôi. Ba cái số file này như nhau. Thì đó là chúng ta đã tự động tạo ra một cái project với các block và các folder group theo cái định sẵn của mình từ trước. Do là mình không làm cái giao diện để mình define những cái cấu trúc này, nhưng mà nếu mà chúng ta cần phát triển chúng ta sẽ mở rộng thêm. Thì ok, đây là những cái tính năng cơ bản thôi. Thì chúng ta sẽ đặt ra một câu hỏi là thế thì phần mềm TF Auto nó đã cho chúng ta tạo project mới, tạo những cái function block, tạo những cái thư mục, làm tất cả mọi thứ. Thế thì cái thằng TIA openness này để ra làm cái méo gì, đúng không? Các bạn sẽ hỏi như thế. Thì đối với những lập trình viên bình thường là lập trình những cái hệ thống nhỏ là lớn nhưng mà nó không có đặc thù thì thường thì chúng ta chẳng cần đến cái TIA openness này. Nhưng đối với những cái công ty mà làm trong ngành nghề đặc thù, thì mình lấy ví dụ như là một cái công ty chuyên làm về một cái hệ thống xử lý nước thải, hoặc là chuyên làm về một cái hệ thống nào đó, thì trong suốt quá trình làm việc của công ty đó, từ dự án này qua dự án khác, thì chúng ta đều sử dụng một cái khuôn mẫu chung để lập trình cho dự án. Ví dụ như là một cái hệ thống là nó sẽ bao gồm là bơm này, van này, các động cơ này, là vân vân. Thì có thể một hệ thống là có 10 cái bơm, hệ thống khác lại có 20 cái bơm. Hệ thống thì có một cái van, hệ thống khác lại có 20 cái van. Thì dựa vào cái phần mềm cái extension TIA openness này, chúng ta sẽ viết một cái phần mềm mở rộng mà trong đó chúng ta có thể define được, chúng ta có thể lựa chọn là tạo một cái project mới với là bao nhiêu cái van, bao nhiêu cái bơm. Trong đó là có những cái data block và function block này các bạn. Thì với một cái việc mà chúng ta cấu hình trên một cái phần mềm mở rộng chỉ mất trong vòng khoảng 3 đến 5 phút. Sau đó chúng ta sẽ generate ra một cái project. Thì so với việc mà các bạn ngồi mở cái phần mềm lên xong rồi cho là các bạn đã có sẵn những cái project từ những cái dự án trước, các bạn copy từng phần qua, thì các bạn đã thấy là nó đã giảm đi được bao nhiêu thời gian engineering trong đó. Cái này chúng ta sẽ gọi là tự động trong tự động, như là chúng ta đã viết chương trình PLC để điều khiển tự động hệ thống, và chúng ta bây giờ viết một cái extension để tự động cái quá trình chúng ta viết cái chương trình tự động kia. Các bạn hiểu ý mình không? Vậy thì nó còn ứng dụng nào khác hay không? Các bạn nếu đã từng làm trong những cái dự án mà ví dụ nó sẽ có rất nhiều các thiết bị giống nhau, ví dụ như là 100 cái van, 100 cái bơm, 100 cái chạm điều khiển tín hiệu I/O, thì nó tương tự nhau. Vậy thì việc mà các bạn lập trình những cái function block hoặc là cái cái gì ta, function block và cái data block ấy, nó giống nhau như thế, thì nó sẽ gây ra cái vấn đề là bạn bị nhầm biến. Các bạn đã gặp trường hợp này bây giờ chưa? Tức là mình tạo ra một cái function block cho cái đối tượng này rồi, cái mình copy ra cho một đối tượng khác, và lúc đó mình phải thay đổi các biến kèm theo của cái function block đó. Nhưng với việc mà các bạn copy ra 100 cái function block và các bạn đổi biến cho 100 cái function đó, thì
kiểu gì các bạn có kỹ đến mấy thì nó vẫn có thể dẫn đến sai sót, và sai sót đó trong quá trình mà các bạn commissioning thì nó rất là gây phiền toái cho các bạn, bởi vì các bạn mất thời gian để kiểm tra nó, nhiều khi mình chẳng nghĩ nó là sai chỗ đó, nhưng ngầm sau vài tiếng hoặc một ngày loay hoay nghĩ ở chỗ khác, xong cái mình chợt nhớ ra ồ, có thể sai cái chỗ này, cái mình mở lại đúng là sai thiệt, thì nó làm mất thời gian cho các bạn. Thì chúng ta có thể sử dụng cái openness này để lấy data từ một cái file Excel, xong rồi chúng ta sẽ gen ra những cái đoạn code mà đã điền sẵn cái variable vào cái đoạn mã đó, và sau đó chúng ta import vào cái project. Đó là một cách tự động mà các bạn có thể thực hiện nhanh, chính xác để tạo ra các function lock cho những cái đối tượng mà nó có nhiều trong một hệ thống. Ok, còn một ý nữa, thì nếu mà bây giờ chúng ta thấy được cái openness này nó có thể để tạo project, có thể kết nối đến project, có thể compare được cái project online offline như các bạn thấy ở cái function đây. Đâu rồi nhỉ? Online offline comparison nghĩa là gì? Nghĩa là chúng ta có thể kết nối được tới những cái data ở trong con POC chạy thực tế, bao gồm như là các biến, các lệnh. Vậy thì dựa trên cái việc có thể kết nối này thì chúng ta có thể làm gì? Chúng ta có thể xây dựng một cái phần mềm SCADA tùy biến dựa trên cái ứng dụng chúng ta xây dựng, như là chúng ta sẽ sử dụng C# hoặc WPF để viết một cái phần mềm mà tạo ra các giao diện SCADA, đúng không? Thực ra là nó không cần thiết, bởi vì các bạn biết sao không? Khi mà chúng ta muốn sử dụng được cái mà TIA Portal Openness này là chúng ta cần phải có key của Professional và WCC. Trong cái quá trình mà các bạn lập trình bằng C# ấy, thì đầu tiên vô chương trình nó sẽ mò tới cái token mà chứa cái key của hai cái phần mềm này trong máy tính của bạn. Nếu mà nó không có chứa key ấy, nên các bạn không có license ấy, thì các bạn sẽ không sử dụng được cái openness này. Mà khi mà các bạn đã có key của hai cái phần mềm này rồi ấy, thì cần gì mà tùy biến chi nữa, dùng nó luôn, dùng VGC luôn cho nó support tốt, đúng không? Ok, thì mình đã giới thiệu sơ qua cho các bạn là về cái phần mềm TIA Portal Openness này, cái phần mở rộng của Siemens. Thì nếu các bạn có hứng thú mà muốn tìm hiểu thêm thì các bạn có thể comment ở dưới, hoặc liên hệ qua email cho mình. Và có thắc mắc gì thì các bạn cũng có thể comment, nếu mà mình biết thì mình sẽ giải đáp cho các bạn. Ok, cảm ơn, chào tất cả các bạn.